Rồi, ok, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel và đây là cái chuyên mục mà mình gọi là comment hay lên ngay video. Thì đây sẽ là cái video mà mình trả lời những cái comment rất là hay ở trong cái video trước đó của mình ở trên kênh, đó là Black Myth Wukong, Ending 12 Phật tổ Như Lai vs Bồ Đề Tổ Sư thì ai mạnh hơn. Nếu các bạn chưa xem thì có thể xem video này nha. Rồi, có một cái comment của bạn Offix thì bạn có comment là nếu người bị trấn áp không phải là Lục Nhiễm Mỹ Hầu mà là Ngộ Không thì sao nhỉ? Rồi thì đây không phải là một cái comment duy nhất, nhưng mà đây là cái comment đầu tiên. Thì mình sẽ trả lời những cái comment ưu tiên những comment từ comment trước khi mà nó trùng chủ đề ha. Thì mình có tìm rất là nhiều những cái bài viết liên quan và mỗi nơi thì sẽ có một góc của cái sự việc. Trong đó có một cái bài viết thì nó rất là lâu, cách đây khoảng 9 năm là gần như là nó đầy đủ nhất. Một lát thì mình sẽ cho các bạn xem. Nó ở trên web Trẻ Thơ, các bạn có thể gõ ở trên web Trẻ Thơ Tôn Ngộ Không thực và giả thì các bạn sẽ thấy cái bài này được viết cách đây 9 năm rồi. Ở trong bài viết này thì sẽ đưa ra các cái lập luận cũng như là thuyết âm mưu. Trong đó thuyết âm mưu thì có 8 thuyết âm mưu và lập luận thì có 4 cái lập luận, và mình sẽ đọc những cái lập luận này cho các bạn nghe rồi các bạn sẽ tự xem là nó có thực sự là hay không. Và một lát nữa chúng ta sẽ dựa vào cái nguyên tắc để biết cái lập luận này đối với cái chính kiến của mình thì nó sẽ như thế nào. Đầu tiên là Lục Nhiễm Mỹ Hầu và Tôn Ngộ Không thì giống nhau như đúc, pháp lực tương đương nên khả năng có sự nhầm lẫn khi phân định là rất lớn. Vậy nên nếu Lục Nhiễm Mỹ Hầu nhân cơ hội đánh chết Ngộ Không thật thì cũng không có ai đối chứng. Như vậy thì ngay từ đầu cái lập luận này mình sẽ bác bỏ. Nếu hai con giống nhau và có những cái lập luận nói rằng Lục Nhiễm Mỹ Hầu thì mạnh hơn Tôn Ngộ Không, nếu mạnh hơn thì nó đập Tôn Ngộ Không chết luôn, mắc gì phải đánh ngang tay chạy đi tới đi lui để phân biệt thật giả. Cái này thì khá là kỳ. Cái thứ hai là khi cả hai đến gặp Đế Thính nhờ phân định thật giả thì Đế Thính dùng tai nghe lập tức phân ra thật giả, nhưng lại phán là ta xem ra được nhưng không dám nói, Phật pháp vô biên. Liệu có phải là Đế Thính sợ cái Tôn Ngộ Không giả này làm loạn một cái thế lực nào đó mà ở đằng sau Lục Nhiễm Mỹ Hầu? Thì Lục Nhiễm Mỹ Hầu có thế lực nào mà khiến cho Địa Tạng Vương Bồ Tát pháp lực ngang với Như Lai, tức là cái người mà bảo vệ địa ngục đó, cũng là người bảo vệ ở phía sau, gọi là thế lực phía sau Đế Thính đi ha, thì cũng không dám nói ra thật giả. Cái lập luận thứ ba đó là được biết Lục Nhiễm Mỹ Hầu có năng lực biết tương lai, hiểu rõ quá khứ vạn vật xung quanh. Nếu con khỉ này lợi hại như vậy, biết trước cả tương lai, thừa biết mình sẽ bị thu phục khi đến gặp Như Lai mà vẫn còn cùng Ngộ Không đến gặp Như Lai Phật tổ để bị đánh chết. Cái này thì cũng là một cái lập luận khá là hay. Nếu mà biết tương lai mà vẫn còn đến đó để bị đánh chết thì chắc là nó biết tương lai cũng chỉ cỡ nửa mùa chứ chưa đủ một mùa ha. Thứ tư đó là nếu như so sánh trước và sau hồi truyện thì sẽ thấy Tôn Ngộ Không hoàn toàn nghe lời Đường Tăng. Nói chung là rất là ngoan. Điều này thì làm dấy lên nghi ngờ có phải là lúc này Ngộ Không đã chết rồi mà chỉ còn là Lục Nhiễm Mỹ Hầu. Cái này thì lập luận này mình thấy là đúng. Lập luận này rất hay, không có gì phản bác. Trong đó thì sẽ có thuyết âm mưu như sau. Thứ nhất là Lục Nhiễm Mỹ Hầu thì có khả năng là Phật tổ an bài. Mọi người đều biết là Ngộ Không vô cùng phản nghịch, mà Như Lai là Tây Thiên cao nhất người thống trị. Thì có người thống trị nào cho một kẻ phản nghịch sống ở trên đời? Hơn nữa là Ngộ Không luôn luôn kính trọng Như Lai, cho nên Như Lai càng có động cơ tiêu diệt Ngộ Không. Không, đọc nhầm. Hơn nữa là Ngộ Không luôn luôn không kính trọng Như Lai, cho nên Như Lai càng có động cơ tiêu diệt Ngộ Không. Đương nhiên thì không thể làm trực tiếp nên phải sử dụng cách này, tiêu diệt Ngộ Không trong lúc vô hình. Thì thuyết âm mưu này nó cũng khá là ok. Các bạn biết vì sao không? Bởi vì nếu như các bạn nào mà theo đạo Phật thì sẽ biết là Như Lai ở trong cái tác phẩm Tây Du Ký là những cái người mà khá là có những cái âm mưu quỷ kế, và đây không phải là cái hình mẫu mà Phật tổ ở trong đạo Phật của Ấn Độ. Các bạn là một người từ bi hỷ xả, bác ái và nhân từ. Ngài là người có đại trí tuệ thì chắc chắn là sẽ không có cái việc này xảy ra. Hãy nhớ là tác phẩm Tây Du Ký là của Trung Quốc, cho nên đây là một cái tác phẩm có thể xuyên tạc Như Lai rất là nhiều, và cũng không phải dùng từ có thể, mình thấy xuyên tạc cũng khá là nhiều á. Cho nên là cái lập luận này nó có thể là đúng ở trong tác phẩm Tây Du Ký nha. Thứ hai, như ở địa phủ khi cả hai đến gặp Đế Thính thì phân biệt Đế Thính nhìn ra được nhưng lại phán là ta không xem được, không dám nói, Phật pháp vô biên. Thì cái thế lực mà đứng ở phía sau cái con Lục Nhiễm Mỹ Hầu này là ai mà đến cả Đế Thính cũng không dám nói? Thì có giả thuyết là Như Lai. Nếu giả thuyết này thì sẽ có hai tầng ý. Thứ nhất đó là Lục Nhiễm Mỹ Hầu phải là người có thế lực chống lưng ở phía sau, và điều thứ hai đó là thế lực này phải khiến cho Đế Thính phải e ngại. Như vậy thì chỉ có hai thế lực mà ở trong cốt truyện Tây Du Ký có thể làm nên cái chuyện này. Người mà có thể gọi là có thế lực ngang với lại Địa Tạng Vương Bồ Tát ấy, thì chỉ có thể là Như Lai hoặc là Thiên Đình mà thôi. Ok.
Và thứ ba, mọi người đều biết là sư phụ Tôn Ngộ Không là Bồ Đề Lão Tổ, và Hồng Quân thì có hai đệ tử, đó là Tiếp Dẫn đạo nhân, sau này là Như Lai Phật Tổ, và Chuẩn Đề sau này là Bồ Đề Lão Tổ. Trong phong thần bản thì có viết nhị đệ tử của Chuẩn Đề không biết có cùng sư huynh Tiếp Dẫn xảy ra biến cố gì mà cả hai đều biến mất. Thì đây là một cái điểm mà khiến nhiều người liên tưởng và chứng minh hai người đã có sự mâu thuẫn. Sau Tôn Ngộ Không trùng hợp gặp đồ đệ của Bồ Đề, rồi sau này làm đồ đệ của Bồ Đề á nha, thì Như Lai gặp đồ đệ của kẻ thù ngày xưa, sao lại không đỏ mắt, lại có Lục Nhĩ làm chứng cứ ngoại phạm, cho nên hủy thi diệt tích rõ ràng, không xử lý Ngộ Không thì còn chờ tới khi nào. Đây cũng là một cái lập luận hay, nhưng mà ở trong cái lập luận này thì xin phép mình nói là ở trong phong thần bản thì Chuẩn Đề đạo nhân hay là Chuẩn Đề và Tiếp Dẫn, thì ở đây gọi là Tiếp Dẫn thì là Như Lai, Chuẩn Đề thì là Bồ Đề Lão Tổ, thì các bạn cũng thấy ngay từ đầu là cái này nó có vấn đề rồi. Bởi vì ai cũng biết là ở trong Phật giáo chính thống thì chính xác 100% các bạn tìm rất là nhiều tài liệu, các bạn tự gõ lên Google hộ mình là quá khứ Tiếp Dẫn, hiện tại Như Lai và vị lai Di Lặc, nó là ba vị Phật hoàn toàn khác nhau. Và Tiếp Dẫn là nhiên đăng cổ Phật là 100%, không có nói nhiều. Chính xác luôn là Tiếp Dẫn là nhiên đăng cổ Phật các bạn, và là mà nếu như các bạn còn chưa biết nhiên đăng cổ Phật là ai thì các bạn chắc chắn sẽ nghe qua cái câu niệm A Di Đà Phật, và Tiếp Dẫn chính là Phật A Di Đà. Gõ Google và các bạn tra 100 cái thì mình vẫn khẳng định với bạn là như vậy thôi. Đó là ở trong Phật giáo rồi. Cho nên nếu mà xét nhưng mà nếu chúng ta chỉ xét ở trong cái truyện đó là bản phong thần thôi, chỉ xét ở trong cái bản phong thần thôi, thì mình thấy cái này nó cũng hơi rắc rối một chút xíu. Bởi vì nếu mà xét ở trong bản phong thần mà kết hợp với lại Tây Du Ký á, các bạn, thì Như Lai hay là Bồ Đề Lão Tổ á, mà là đệ tử của Hồng Quân, thì các bạn cũng biết là bản thân Như Lai ở trong Tây Du Ký á, cũng xác nhận Như Lai này là Như Lai ở Tây Thiên, tức là người thành đạo rất là muộn các bạn. Như Lai là người tự ngộ ra và học tập đạo Phật và tự mình chứng quả ở dưới gốc Bồ Đề, và không có sư phụ nào cả. Đấy, sao không có sư phụ nào cả? Nhưng mà mấy anh Trung Quốc á, các bạn phải nhớ cho kỹ là Trung Quốc là có một cái thứ mà chúng ta gọi là xâm lược văn hóa từ hồi thời năm 1500 trở đi, thì nó có một cái vấn đề nó gọi là xâm lược văn hóa, tức là biến những thứ văn hóa nước ngoài trở thành thứ mà vốn dĩ trong nước đã có. Cho nên là Phật tổ ở trong cái tác phẩm phong thần bản là Phật tổ phiên bản version của China, chứ không phải là cái version của người Ấn Độ nha, cho nên phân biệt cho rõ để các bạn tránh cái sự nhầm lẫn ở đây, và sẽ rất là nhiều cái cải tới cải lui. Bởi vì thật sự thì đây là hai cái phiên bản khác nhau, các bạn tưởng tượng như vậy đi. Hai ông này vốn dĩ là hai cái phiên bản khác nhau của cùng một hình tượng, chứ không phải là một. Ok, và nó cũng không phải là cái hình tượng gốc. Phật thì chưa bao giờ mà có chuyện là đệ tử của cái vị Hồng Quân Lão Tổ nào cả. Ok, rồi thứ tư là Tây Du Ký thì nói là Ngộ Không ở Bồ Đề học được thần thông to lớn, nhưng mà trùng hợp Lục Nhĩ cũng học được y chang. Thì cái này thì mình xin giữ cái này là ở đây một chút xíu, mà một lát mình sẽ nói lý do vì sao mà cái lập luận này ngay từ đầu là nó đã trất quất rồi các bạn, nó không dính líu gì hết trơn. Luận này là sai ngay từ đầu. Lập luận thứ tư nữa nha. Rồi, lập luận thứ 5. Trở lại Tây Du Ký hồi 57 thì Như Lai có nói chúng Phật rằng Lục Nhĩ Mỹ Hầu là biết tương lai, biết quá khứ, vạn vật tất cả đều minh, rất lợi hại, biết quá khứ tương lai tất cả chuyện. Đây là cái sự hở lớn. Rồi, thì ở đây thì các bạn sẽ thấy là an bài thỏa đáng, gọi là Như Lai an bài Lục Nhĩ Mỹ Hầu để thay thế cho Tôn Ngộ Không. Cho nên là để cho Lục Nhĩ Mỹ Hầu đánh chết Tôn Ngộ Không khi mà Như Lai sử dụng bình bát vàng áp chế Tôn Ngộ Không đó. Thì đây là một cái lập luận mà mình cũng xin bác bỏ, mình sẽ giữ lại đây một lát lý do thì nói tại sao. Thứ 6 là sau khi Lục Nhĩ Mỹ Hầu chết, Lục Nhĩ Mỹ Hầu ở đây được bỏ ở trong ngoặc kép, thì luôn lấy làm từ bi làm đầu, giống như Như Lai có một câu nói là thiện tai thiện tai. Thì cũng giống như cái trên thôi, cũng lại giống như nói là Lục Nhĩ Mỹ Hầu là người ở dưới thế lực của Như Lai, mà Như Lai bảo kê cho nên là đánh chết Ngộ Không rồi. Thứ 7 là sư phụ là Bồ Đề Lão Tổ, thì sau này khi Ngộ Không gặp khó khăn quay về gặp sư phụ giúp đỡ thì Bồ Đề có chỉ cái cách nói chuyện mà không gặp mặt. Thì nếu như các bạn chưa biết thì ở trong cái kiếp nạn thì có một cái kiếp nạn gọi là ăn linh sâm nhân sâm quả đó, các bạn nhớ không? Đấy, ở Ngũ Trăng Quán đấy, thì Ngộ Không ông chơi ông bứng luôn cả cái gốc cây của người ta lên. Đấy, thì các bạn cũng biết cái vị mà Trấn Nguyên Tử là Trấn Nguyên Đại Tiên đấy, là tổ của ngành địa tiên. Mình xin ghép gọi là cái ngành, lý do vì sao các bạn biết không? Bởi vì ở trong tác phẩm Tây Du Ký á, tiên thì có thiên tiên, có địa tiên và có thần tiên, chia ra làm 3 loại tiên khác nhau, mà trong đó thì Phật tổ kể đến tất cả 5 loại tiên nữa các bạn. Đó, cho nên là các bạn sẽ biết là cái hồi xưa mà chúng ta thường hay mặc định đấy là địa tiên là những vị tiên còn dưới phàm, thiên tiên là vị tiên ở trên trời, tức là mình mặc định là địa tiên thì bèo hơn thiên tiên, đúng không? Nhưng mà thật ra thì không phải, cái đó chỉ là một cái chủng loại tiên thôi các bạn.
Rồi thì đây, sau khi mà Bồ Đề lại giúp Tôn Ngộ Không ở chỗ này, nhưng mà giúp chỉ là nói thôi các bạn, chứ không có gặp mặt. Như vậy thì tại sao lại như vậy? Bồ Đề ở đây lại sợ ai? Rõ ràng là nói là Bồ Đề sợ Như Lai, cho nên là chỉ giúp đỡ trong âm thầm mà thôi. Okay. Thứ 8 là mọi người là để ý ở hồi 57 á, thì Tôn Ngộ Không hoàn toàn không hoàn toàn nghe Đường Tăng các bạn, còn gây mâu thuẫn, lâu lâu thì phải Đường Tăng lại phải niệm Kim Cang chú remix thì Ngộ Không mới ngoan. Nhưng mà sau này thì không niệm nữa. Nói chung là từ hồi lúc mà sự kiện Ngộ Không Thật Giả thì đâu có phạm sai lầm gì đâu mà niệm. Thì đây là cái thuyết âm mưu ở trên tất cả những cái bài viết mà được cập nhật lại tổng hợp ở trên cái trang web Trẻ Thơ và Tôn Ngộ Không Thật Giả. Các bạn có thể lên đây và đọc, gõ Google là ra nhé. Cho nên là sẽ đây, để ở tại chỗ này. Nếu các bạn có thấy cái nào hay thì các bạn có để lại dưới phần bình luận thêm giả thuyết hay là thêm cái gì đó để mình có thêm cái content làm video free mà ngu Dũng làm. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại tác phẩm gốc. Mình đã tìm tất cả những cái trang web khác nhau, thì dịch sang tiếng Việt thì cũng chỉ có nhiêu đây thôi các bạn, và nó cũng giống nhau cả. Các bạn có thể lên cả Đê Truyện, Truyện Full, Truyện YY hay là diễn đàn Bạch Ngọc Sách hay là những cái trang web khác như là Truyện Cổ rồi đấy, thì nó cũng đều là như nhau. Thì mình sẽ tua thẳng tới cái hồi thứ 58. Hai hành giả mờ trời đất. Hai hình hành giả mờ trời đất, một tiếng Như Lai rõ chánh tà. Tác phẩm Ngô Thừa Ân. Rồi chúng ta sẽ kéo xuống phía dưới tất cả những cái thứ lúc nãy mà chúng ta đều xem. Thì ở đây chúng ta sẽ tới với cái phần đó là Thích Ca có nói, đó là 5 bậc tiên là thiên tiên, địa tiên, thần tiên, nhân tiên và quỷ tiên. Tức là nhân tiên ở đây là nhân tiên nha các bạn, nhưng mà ngày xưa á, thì chữ của tiếng Việt của chúng ta thì nhân hay đọc như vậy thôi, cho nên là nhân tiên đấy. Còn 5 loài trùng là lão trùng, loài người lân trùng là loài có vảy, mao trùng là loài có các lông như là các con thú ấy. Vỏ trùng là loài có cánh như chim, như gà. Côn trùng là loài có vỏ như rùa, trạnh, sò, ốc, hoặc kêu là giải trùng. Giái trùng, ở đây mình đọc kêu giái trùng, không biết giái trùng là con mẹ gì. Tôi cũng có giái nhưng mà không có trùng ha. Xong con yêu này thì không phải thuộc 5 bậc tiên, cũng chẳng thuộc về 5 loài trùng, thiệt là tứ hầu hỗn thế. Vậy thì các bạn cũng thấy là ở đây là cái lần đầu tiên trong toàn bộ cái tác phẩm Tây Du Ký nhắc tới tứ hầu hỗn thế, và cũng chỉ có một cái đoạn này thôi. Và trên phần bình luận của kênh của mình thì có một bạn tội lỗi C8249 bạn có bình luận là đoạn tứ hầu chỉ đơn giản nêu ra rồi im, chứ làm gì mà có ai chỉ xích khao mã hầu trong bộ Tây Du Ký. Ok, cực bài xích. Còn xích khao mà dựa vô thủy hầu đại thánh, cái này thì thủy viên đại thánh. Ok, thì vô chi kỳ. Theo mô tả theo Thích Ca về tứ hầu thì vô chi kỳ chắc chắn là không phải là xích khao. Mình sẽ tiếp thu cái thông tin này. Ok, mình sẽ tiếp thu cái thông tin này, và nếu như lập luận của mình là sai thì mình xin lỗi. Ok chưa? Mình hoàn toàn xác nhận là nếu như mình sai mình sẽ xin lỗi trên kênh, không có một cái vấn đề gì cả. Chỉ cần là lập luận nó chính xác và nó đầy đủ, không phản bác được là xin lỗi, không có nói nhiều. Và xin lỗi bạn nếu như mình nói sai. Ok, tiếp theo mà chắc là sai mẹ rồi chứ còn gì nữa. Bởi vậy người ta phản bác tôi cũng chẳng có lý do gì. Thật sự là cái đoạn mà Nhĩ Tỳ Bồ Tát nói rất là ngắn, nó cũng chỉ có như vậy thôi. Rồi, trong đây thì quay trở lại tác phẩm gốc thì các bạn sẽ thấy một cái phần đó là kéo xuống phía dưới nha. Đây, thì sau khi mà Ngộ Không và cái con đó nó lại hỗn chiến thì Thích Ca Như Lai có nói là đừng có hỗn chiến để ta bắt đó cho. Sau đó thì Thích Ca Như Lai lấy cái bình bát và quăng theo thì bắt con ong. Thì con ong này là cái con mà được cho là Lục Nhĩ Mỹ Hầu nó biến thành. Thì ai nấy đều biết là Ngộ Không có một cái phép, và ở trong Black Myth Wukong thì biến thành con gì các bạn? Đó là biến thành cái con gì? Kim Thiền Tử, Kim Thiền, tức là biến thành con thiền, Kim Thiền tức là biến thành con ve. Nhưng mà ở trong những tác phẩm Tây Du Ký mà chúng ta đều hay biết đó là Ngộ Không thường xuyên biến thành con gì nhất, đó là biến thành con ong. Ngộ Không hay biến thành con ong các bạn. Và rất là hay ở chỗ là trong tác phẩm gốc lại nói là liền biến con ong mật và bay lên. Thích Ca lấy bình bát quăng theo. Cho nên ở chỗ này cái giả thuyết Ngộ Không mới là cái người bay đi nó lại chính xác hơn. Có thể là Ngộ Không đã nhận ra cái âm mưu này, cho nên là không muốn chết cho nên bay đi. Ok, đó cũng là một cái giả thuyết hay. Rồi, Thích Ca thì nói là mọi người thì tưởng đâu là nó biến mất rồi, tại vì nó biến nhỏ quá mà. Thích Ca thì cười là nó chạy đâu cho khỏi, còn ở trong bình bát của ta. Sau đó thì ai cũng mở cái bình bát ra thì thấy là một con khỉ 6 tay rõ ràng. Tôn Hành Giả nổi giận và nói rằng xưa mi phò ta, nay làm phản và nói. Sau đó thì đập một thiết bản chết tươi. Thích Ca Như Lai mới than là tội nghiệp quá. Tôn Hành Giả mới bạch rằng là Như Lai thương nó làm chi, bởi vì trước khi tôi làm chúa động phong 4 cửa nó làm nguyên soái tướng quân, nay nó nghịch mạng lại giả mạo đánh thầy tôi chết giấc mà đoạt lấy gói đồ, ấy là tội ăn cướp sát nhân, cứ theo luật mà xử trảm. Bởi cớ ấy
nay tuyệt dòng khỉ sáu tay. Và như các bạn cũng đã biết, đây là toàn bộ những thứ mà nhắc tới Lục Nhĩ Mỹ Hầu, cái con mà em nói là nó mạnh vật lờ đấy. Tất cả những anh em bình luận ở trong kênh của tôi nói là ôi Lục Nhĩ Mỹ Hầu sinh ra là nó mạnh dữ lắm, bản Như Lai nói vậy rồi. Thực tế là các bạn vẫn chưa đọc tác phẩm gốc, ok chưa? Và đây cũng là lần đầu mình đọc cái tác phẩm gốc này, mình cũng chỉ xem phim thôi. Đọc tác phẩm gốc mình chỉ đọc được đâu đó khoảng 20 chương đầu, ngày xưa mình có đọc nhưng mà đọc không nổi các bạn, chữ hồi xưa dịch như kẹt là đọc không có vô. Bây giờ chỉ biết dịch rất là hay rồi, cho nên là mới đọc được tới đây. Thì các bạn cũng thấy là Ngộ Không nói rất là rõ ràng. Lúc trước thì Ngộ Không làm chúa động, phong 4 con 4 cửa làm nguyên soái khác nhau, trong đó có một con là Lục Nhĩ Mỹ Hầu. Lục Nhĩ Mỹ Hầu mạnh quá nhưng mà chỉ làm nguyên soái ở dưới trướng của Tôn Ngộ Không thôi. Đây là trong tác phẩm gốc, có thể nhảy ra cãi được nữa hay không, được chưa? Và chúng ta chỉ biết tới đây thôi. Còn cái giả thuyết mà con ong bay lên á là Tôn Ngộ Không thì đã nói là cái con này nó học được 72 phép biến hóa, cho nên là học tới đây cũng là bình thường. Nó biến thành con ong thì cũng là bình thường thôi, ok. Và cũng nói là tuyệt dòng khỉ sáu tay, là không còn gì khỉ sáu tay nữa, quánh chết tươi hết rồi, không còn một cái con khỉ sáu tay nào ở trên đời nữa các bạn. Cái điều tiếp theo, giả thuyết vì sao Tôn Ngộ Không và cái con Lục Nhĩ Mỹ Hầu này đánh ngang tay, nhưng mà lại nói là Tôn Ngộ Không không yếu hơn Lục Nhĩ Mỹ Hầu. Thì đã nói bao nhiêu lần rồi, các bạn cứ nói dựa vào tiềm lực đồ này nọ, các bạn bị lùa gà. Không biết là các bạn đọc ở đâu cái việc là 4 cái con khỉ này mạnh ngang nhau, hay là con nào mạnh nhất? Các bạn đọc báo đúng không? Còn nếu như các bạn nói là có một cái tác phẩm nào đó có liên quan thì xin vui lòng nói cho mình cái tác phẩm nào đó mà nó dính líu với cái gốc truyện của Tây Du Ký á, nó gần vào cái thời điểm á, tức là nó tương đồng về mặt thời gian. Và Tây Du Ký thì được tác giả Ngô Thừa Ân sáng tác vào thập niên 1590, 1592, thì năm cụ thể tới bây giờ vẫn chưa có cụ thể lắm các bạn. Nó chỉ là khoảng 2 năm thôi. Một năm 1590, 1592, các bạn tin mình đi gõ Google thì bạn sẽ thấy. Ok. Như vậy thì chúng ta đều thấy rằng làm gì có chuyện mà đề cập tới Tí Hầu Hỗn Thế mà nói là cái con Lục Nhĩ Mỹ Hầu có tiềm lực hơn. Nó chỉ là cái con ở dưới trướng của Tôn Ngộ Không ở trong tác phẩm Tây Du Ký mà thôi, được chưa? Chỉ là cái con ở dưới trướng thì không tài nào mà mạnh hơn được. Lý do vì sao nó có thể học được cái phép này và đánh ngang tay với Tôn Ngộ Không, các bạn phải nhớ cho kỹ. Tôn Ngộ Không bị trấn áp tới 500 năm, được chưa? Một thằng thì ngồi ở nhà tu luyện 500 năm, còn một thằng thì bị trấn áp ở dưới pháp lực. Thì các bạn nói là quá công bằng luôn. Thì đánh ngang tay như vậy thì đã công bằng lắm rồi, chứ đừng nói mà búp này búp nọ. Tôi thấy rất là bình thường, không vấn đề cả. Và chúng ta chỉ đang xét về mặt sức mạnh, được chưa? Mình đang xét về mặt sức mạnh. Lập luận của các bạn mình sẽ đánh gãy ngay từ lúc đầu, đó là lập luận là về mặt sức mạnh, không phải là về mặt tiềm lực. Còn nếu như các bạn chưa phục thì chúng ta sẽ lấy một ví dụ. Một người sinh ra vốn dĩ đã yếu ớt, không bằng một thằng sinh ra vốn dĩ nó đã khỏe mạnh. Cái thằng yếu ớt sau này nó đi tập thể dục, đi tập gym, nó uống whey, ok, nó lên 6 múi, nó lên cơ, nó khỏe, nó nâng tạ. Đấy, nó được ba mẹ cho tiền đi phòng tạ xịn. Trong khi cái thằng kia thì nghèo hơn, ok, phải đi làm kiếm ăn đồ này nọ. Nhưng sau khi lên gọi là vật tay đi, hai thằng vật tay bất phân thắng bại, quay trở lại nói là cái thằng mà sinh ra nó nghèo hơn, nó mạnh hơn. Thì đó là xét về tiềm lực mà. Ủa alo, mà nó xét về tiềm lực, dĩ nhiên là nó không có đủ trang thiết bị thì nó không có mạnh bằng, cho nên là nó chỉ phát triển được tới đó thôi. Thì có vấn đề gì hay không? Bởi vì chúng ta vẫn chỉ đang xét là khi hai thằng giật tay, thằng nào thắng và thằng nào thua mà thôi. Tôi không có xét về mặt tiềm lực, được chưa? Chúng ta đang xét về kết quả, không nói về tiềm lực. Nếu nói về tiềm lực, tôi công nhận với các bạn là Lục Nhĩ Mỹ Hầu mạnh hơn. Nhưng nói về chiến lực, chúng ta đang nói về chiến lực, thì Lục Nhĩ Mỹ Hầu đánh chỉ ngang với Tôn Ngộ Không thôi, không ăn. Cho nên không có vấn đề gì ở đây cả, nói rất là rõ ràng. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem video, và nếu các bạn có bất kỳ một lập luận nào để lại dưới phần bình luận và chúng ta sẽ cùng thảo luận trong video sau.